Chào các anh chị. Bữa nay là tôi đổi địa điểm. Bữa nay tôi lên tới trên sân thượng rồi. Thì có một chút xíu thay đổi cái địa điểm thôi chứ cũng không nhầm gì. Bây giờ mình nói tới cái chuyện gọi là khởi nghiệp quốc tế. Đó. Việt Nam hiện tại là có 3 đặc khu. Đó. Và là chưa thể nào mà nói thì đó là một cái trào lưu. Mà các anh chị thì có tiền. Chúng tôi có dự án. Mà dự án thì Việt Nam đang là cái nước đi đầu. Ở đây tổ chức khởi nghiệp quốc tế Việt Nam không có lấy tiền lời đâu các anh chị. Việt Nam không có lấy hết đâu. Việt Nam chỉ tạo điều kiện cho những bạn bè thân hữu quốc tế, những cái người vô sản đó là không ai cu mang, không có biết, không có chỗ đi chỗ về đó thì tới đây tôi tổ chức điều kiện cho làm ăn đó. Còn các anh chị có tiền đó thì qua đây hợp tác với tụi tôi, tại vì chúng tôi bên đây có rất là nhiều dự án, mà nếu các anh chị không hợp tác thì người khác người ta nhảy vô, người ta hợp tác cũng vậy à. Chúng ta nâng cái tầm đó lên là cái tầm quốc tế, và chính những cái trung tâm khởi nghiệp đó đó sẽ tạo nên một cái hiệu ứng tại những cái nước tư sản cho các anh chị, để mà tạo điều kiện cho các anh chị có thể nào mà gọi là thâu tóm được cái giới vô sản trong nước các anh chị đó. Chứ nếu mà chúng tôi mà không tạo điều kiện cho cái trào lưu đó lan tràn ra quốc tế thì các anh chị sẽ không bao giờ làm cái gì được hết trơn. Cái đó cũng là một phần hỗ trợ cho các anh chị, để cho các anh chị dễ dàng mà tiến lên văn minh chủ nghĩa xã hội. Cái này không phải là văn minh vô sản nha các anh chị, mà gọi là văn minh cộng sản. Nó tức là gộp tài sản của nhiều người lại với nhau. Chứ cái này không làm sao mà gọi là văn minh vô sản, là chỉ là toàn là vô sản thôi. Đó, văn minh của ông Các Mát là văn minh vô sản, còn văn minh mà của tôi xây dựng là văn minh cộng sản. Tức là người lại với nhau, người có công, người có của, rồi gộp lại với nhau đó mới tạo ra cái nền văn minh đó. Mà hiện tại giờ nếu mà các anh chị đơn phương mà các anh chị làm thì cũng không có thành công đâu. Tại vì các anh chị đã bao nhiêu năm các anh chị sống như vậy rồi, bây giờ mà các anh chị đơn phương các anh chị làm mình anh cũng không có được đâu. Trừ khi nào mà các anh chị hợp tác với chúng tôi. Đó. Rồi các anh chị đó mới đưa văn các anh chị đó để mà cũng khởi nghiệp chung vô trong đó luôn. Mình nói thì nói mấy cái đặc khu vậy thôi, nhưng mà thực chất nó khởi nghiệp nó không phải ở chỗ đó. Chỗ đó chỉ là làm như cái mặt vậy thôi, để dành đi du lịch rồi thôi, chứ khởi nghiệp đâu phải đó. Khởi nghiệp là tùy theo cái người mà người ta đăng dự án, người ta muốn khởi nghiệp ở đâu. Để như người ta tới đó người ta nộp dự án thôi, mà người ta muốn khởi nghiệp ở bên Mỹ thì sao, đâu có biết đường được. Mình đâu có cấm người ta mấy chuyện đó được, trong khi cái thị trường mà người ta nghiên cứu là ở Mỹ. Thì phải để cho người ta khởi nghiệp tại đó, chứ làm sao mà mình bắt về Việt Nam mình khởi nghiệp được. Ở đây là tôi còn thoáng hơn là những cái nước tư bản nữa. Những cái nước tư bản là họ nhận những cái người có tiền và đem tiền vô đất nước họ thôi là họ nhận. Còn ở đây tôi đơn giản thôi, anh khởi nghiệp ở đâu cũng được hết trơn, tôi đều hỗ trợ. Chứ không phải anh khởi nghiệp ở Việt Nam tôi nói ra nhiều khi đang tưởng đâu là tôi nói khởi nghiệp Việt Nam tôi làm giàu cho đất nước tôi này. Không, tôi có những thành những chương trình, tôi đâu có cần chi nữa. Tôi đâu có cần mấy anh qua đây mà làm giàu cho tôi làm chi. Dân tôi cả 100 triệu ai cũng khởi nghiệp, ai cũng phi đua thoát nghèo hết trơn, người còn gì. Nhà nước và nhân dân cùng làm mà. Đó, nhưng mà tôi muốn tạo một cái trào lưu để cho những cái nước vô sản họ có thể gọi là mở cửa như chúng tôi. Nhưng mà cái gì cũng phải từ từ. Việt Nam đang là đi đầu, mà Việt Nam mà không làm trước thì làm sao mà được đây. Mắc công người ta lại nói tôi hầm hố lên đó rồi tôi đâm sau lưng người ta nữa. Giống như ông Nguyễn Cao Kỳ hồi đó ông nói đó, mình đi tiên phong mà mình bây giờ mình không làm trước là người ta nói mình lợi dụng thời cơ mình đâm sau lưng người ta đó. Bởi vì mình phải làm trước rồi mình mới làm nên một cái hiệu ứng, một cái trào lưu đó, rồi mọi người mới thi đua. Mà tôi biết cả anh chỉ có tiền đó vì những cái trung tâm hộ nghiệp này màu đầu cho các anh chị đó. Khởi nghiệp ở đây là thì tôi nói nãy đó là quốc tế, chứ không có phải là ở Việt Nam không đâu. Nhưng mà tại vì tôi chế cái này ra đó, tôi cho phép các anh chị khởi nghiệp quốc tế, thì chỉ ít các anh chị cũng phải lợi Việt Nam, các anh chị mua ly nước mía các anh chị uống chứ, kể như các anh chị trả công cho tôi.
Vậy chứ không lẽ tôi ủng hộ các anh chị nào khởi nghiệp nào chỉnh sửa đất nước tùm lum tùm la, các anh chị không mua được tôi ly nước mía nè. Lịch thôi chứ làm sao một Phú Quốc mà có thể chứa hết được cái lực lượng khởi nghiệp trên thế giới này, làm sao mà chứa hết được. Không, đặc khu của tôi có chút xíu mà các anh chị, còn nhỏ như cái Singapore gì là hết được đây, trong khi hàng tỷ tỷ của người họ muốn khởi nghiệp là tôi hỗ trợ thôi. Đó, đầu cho các anh chị tiếp cận những cái người vô sản, những anh chị đại tư bản đó. Mà các anh chị phải nhớ, phải nghe kỹ cái đoạn này nha. Đó, các anh chị phải hợp tác với chúng tôi, rồi các anh chị mới tiếp cận với những người vô sản. Rồi các anh chị biết được cái đường mà các anh chị thâu tóm được trong các nước các anh chị. Các anh chị đừng nói với tôi là trong đất nước các anh chị không có vô sản. Tôi bảo đảm với các anh chứ, cái chuyện nào mà tôi không biết với cái chuyện đó là tôi rất là chắc. Đi lên trên đây thì nó bị rớt mạng. Bây giờ mình dời xuống một chút. Nói chung thì ở trên đây cái đèn nó cũng hơi tối. Đó, ở cái nước tư bản các anh chị chưa thâu được những người vô sản đâu, thì các anh chị qua bên đây, rồi các anh chị mới đưa dần những cái người vô sản qua bên đây, rồi chúng tôi sẽ hỗ trợ cho các anh chị tiếp cận với những người vô sản, rồi các anh chị thâu lại từ từ. Và đây sẽ là một cái hiệu ứng để cho các anh chị nói chuyện với cả hai bên, cả những người vô sản và cả những người tư sản ở bên nước các anh chị đó. Mà nếu mà các anh chị đơn phương các anh chị ra làm một mình phải không, các anh chị làm không được đâu, tại vì hai bên luôn, bên vô sản họ cũng không nghe mà bên tư sản họ cũng không chịu. Bây giờ đơn phương làm mình làm cách sao được, buộc lòng các anh chị phải hợp tác với một nước cộng sản. Rồi các anh chị đưa ra những dự án đình đám, những dự án gì đó thì tôi không biết, thì cứ khởi nghiệp đi rồi mới biết những dự án gì đó, rồi các anh chị mới đem về nước các anh chị làm cái chầu luôn thì mới được. Thì bây giờ là tôi đang là mồi lửa cho các anh chị, tôi mồi lửa cho các anh chị lên cái gọi là cái xã hội, nâng cái tầm văn minh của cái xã hội các anh chị lên đó. Mà khi mà các anh chị đã mồi lửa đó, nó đã cháy lên rồi đó, nó là kể như là những người vô sản ở bên đó làm như kiểu họ bắt đầu họ tin theo chính phủ. Chứ bây giờ nói cho các anh chị bao nhiêu năm các anh chị sống kiểu vậy đó, sống tự do vậy đó, rồi bây giờ các anh chị đùng lên các anh chị thay đổi đâu được. Các anh chị phải từ từ, và đặc biệt các anh chị nói chuyện với những người tư sản là các anh chị có thể tự nói được đó. Còn các anh chị nói chuyện với những người vô sản bên nước các anh chị là các anh chị phải kêu tụi tôi nè, kêu chúng tôi nè, chúng tôi qua chúng tôi sẽ mồi lửa cho các anh chị 1-2 lần đó, rồi là khi đó tôi buông ra là các anh chị tự xử được rồi đó. Tại vì các anh chị đã quen với cái nếp làm việc đó rồi. Chứ còn bây giờ mà đùng lên mà kêu các anh chị thay đổi liền thì cũng thay đổi không có được đâu. Bởi vì cái tầm khởi nghiệp quốc tế đó là gì? Đầu tiên là chúng ta hợp tác đó, thì cứ tạm gọi là lấy 3 đặc khu của Việt Nam trước đi, tạm gọi là như vậy thôi, tạm thời thôi. Rồi sau này nước các anh chị khởi nghiệp, nước chúng tôi cũng khởi nghiệp, thế giới vô sản sẽ khởi nghiệp hết, nó sẽ trở thành một cái chầu luôn. Còn hiện tại tôi nói thiệt với các anh chị chỉ có Việt Nam thôi, Việt Nam đang là nước đi đầu mà. Nó cứ gớt mạng miết thôi. Thì tôi nói với các anh chị đơn sơ chỉ còn vậy thôi, là khởi nghiệp quốc tế là như vậy. Tôi sẽ mồi lửa cho các anh chị đó, và tôi biết các anh chị có tiền thiệt, nhưng mà là các anh chị một khi các anh chị không thể nào mà thay đổi nhất thời được trong cái xã hội các anh chị đó. Thì cái vấn đề này là một đó là tôi nói về vấn đề tình báo, là tôi sẽ cho phép các anh chị cổ phần là một. Thứ hai nữa là tôi sẽ cho phép các anh chị nhập tịch, nhưng mà cái này nó hơi kéo dài nha. Cổ phần thì có thể làm liền được, nhưng mà nhập tịch thì hơi lâu một chút. Tại vì để tôi chỉnh đốn lại cái phần lương thưởng, cái phần phúc lợi xã hội, rồi nó tạm gọi là nó có chút gì đó như là tương đồng chút xíu đi, rồi tôi mới cho nhập tịch được. Rồi cái vấn đề thứ ba là khởi nghiệp quốc tế, nghĩa là Việt Nam sẽ làm nên một cái chào lưu. Nhưng mà Việt Nam không có làm một mình được, phải cùng với các anh chị, mà các anh chị làm một mình cũng không được nữa. Tức là như mấy ngày tôi nói thôi, tức là các anh chị có tiền, còn bên tôi là có dự án nè, bên tôi rất là đông, nhưng mà tôi không có tiền đó. Thì bây giờ tôi với các anh chị phải hợp tác với nhau để mà đưa cái thế giới này lên văn minh. Chứ nếu mà không hợp tác với nhau, tôi làm mình cũng không được đâu, mà các anh chị làm mình cũng chắc gì đã được, phải không? Thì sắp tới á, là những cái chương trình đó tôi sẽ mời các anh chị qua hợp tác. Đó là những cái đặc khu, và tôi đang mở thoáng những cái đặc khu luôn, để cho mà
tạo nên một cái trào lưu đó. Rồi từ từ á, chúng ta mới tiến hành đưa dân xáo trộn với nhau đó, nghĩa là chúng ta bắt đầu mở cửa, bắt đầu chấp nhận nhau 100% là bắt đầu thế giới đại đồng rồi đó. Từ khi các anh chị bước chân qua các đặc khu, các anh chị bắt đầu đầu tư tiền bạc vô đó, các anh chị bắt đầu đầu tư khởi nghiệp quốc tế đó, là các anh chị đã chấp nhận thế giới đại đồng. Tại vì một thời gian thôi là cái trào lưu đó nó sẽ lan tới cái nước của các anh chị đó, nó lan tới cái thế giới vô sản của các anh chị đó, cái giới vô sản của trong nước các anh chị đó, và họ sẽ khởi nghiệp, họ sẽ nghe lời chính phủ đó. Thì lúc đó mình hợp tác thôi chứ có gì đâu. Thì đôi khi bên đây tôi có dự án mà người ta muốn làm bên Mỹ thì tôi đưa qua bên Mỹ, còn lâu lâu các anh chị có dự án mà muốn làm bên Việt Nam thì các anh chị đưa qua Việt Nam, nó tùy thôi. Thì cũng như tôi với các anh chị vậy thôi, chứ có đâu có gì đâu mà gọi là ấy. Cái phần này là mình nói theo cái kiểu là mình nói cái hiện thực, để mà mình đưa cái thế giới đại đồng đó nó có thể kết nối với nhau, là cái này là cái thực tế luôn đó. Chứ không phải như là mấy cái chuyện kia. Mấy chuyện kia là tôi nói nguyên lý để cho các anh chị chỉnh đốn, còn phần này là khi mà các anh chị chỉnh đốn rồi đó, là các anh chị làm song song với cái phần này luôn, là tôi sẽ mồi lửa cho các anh chị. Chứ bây giờ tôi nói thiệt luôn, các anh chị đùng mà các anh chị ngã về thế giới vô sản, các anh chị sẽ mất uy tín với những cái người đại tư bản của các anh chị. Những nhà lãnh đạo nào đó mà ngã vào thế giới vô sản đó, là cái nhóm đại tư bản họ sẽ kêu các anh chị gọi là Marxist đó. Đó là tư tưởng của các Mác Lênin đó. Là ở bên thế giới tư bản người ta gọi cái đó là một cái lời gọi là phỉ báng nhau đó, chứ không phải chơi đâu. Người ta sẽ cười các anh chị đó. Nếu mà các anh chị ngã vô là các anh chị phải làm được một cái gì đó các anh chị hạ ngã. Chứ bây giờ chưa giỏi các anh chị đừng nên làm giỏi. Và để làm được cái gì đó là các anh chị phải tham gia vào những đặc khu của tụi tôi bên này nè. Tụi tôi bên này có dự án nè. Đó. Thì chỉ có như vậy thôi là các anh chị mới đem cái dự án này về nước của các anh chị đó. Và các anh chị mới minh chứng cho những cái người tư sản bên nước các anh chị đó làm cái cách này được nè. Và người ta đã làm rồi, làm thành công rồi đó, các anh chị mới thuyết phục họ được. Chứ các anh chị mà đùng phải không? Các anh chị mà làm một mình phải không, là họ cho các anh chị leo cây luôn á, chứ các anh chị đừng có giỡn. Cái này là cái phần thực tế nha, tôi nói các anh chị rất là quan trọng đó, chứ không phải là các anh chị muốn làm kiểu gì làm đâu. Các anh chị làm tầm bậy phải không, cái đám tư bản nó cho các anh chị leo cây á, chứ không phải chơi đâu. Vì vậy tôi xây ra khu hiện đại bây giờ Phú Quốc phải không, các anh chị thấy không? Là tôi đang đẩy nhanh tiến độ luôn để mà tôi kịp thời với các anh chị. Tại vì sao? Tại vì bên đây còn rất là nhiều người nghèo, thấy không? Tôi cũng chạy đua theo các anh chị luôn, tôi chịu cái áp lực của thế giới tư bản luôn. Chứ bây giờ Việt Nam đi đầu, Việt Nam không chịu áp lực thì ai vô đây? Mà cái người phải suy nghĩ, cái người mà gọi là chịu chặn ở đây là tôi nè. Tôi cũng phải nghĩ ra cái kế gì đó để mà có thể hai thế giới gọi là dung hòa với nhau, phải không? Mà khi chúng ta làm ăn với nhau cái kiểu đó rồi đó, thì chúng ta đã bắt đầu chấp nhận nhau rồi, là tôi cho các anh chị nhập tịch, tôi cho các anh chị vô chính trị Việt Nam luôn, phải không? Lúc đó thì mình dễ với nhau quá. Còn bây giờ hai bên cứ sùng với ra đó mà hai bên cứ ghìm mà hăm he lạc đổ nhau không, rồi mấy chục năm qua đó đâu có ai chấp nhận ai đó. Mà cái chuyện này á nghe, thành ra cái này không phải là tôi nói các anh chị về đặc khu Phú Quốc các anh chị phát triển, hoặc là dân đồn hoặc là dân phong các anh chị phát triển cho tôi. Cái này là tôi đã tự làm rồi, không có các anh chị thì tôi cũng làm được thôi. Nhưng mà là tôi muốn hai thế giới kết nối nhau tại cái điểm đó là điểm đầu tiên, rồi từ từ mình nảy ra những cái điểm khác đó, mà kết nối ở cái trường phái khởi nghiệp. Tại vì bên đất nước các anh chị cũng có giới vô sản thôi, các anh chị chỉ dung hòa được có mỗi giới tư bản thôi, còn giới vô sản thì các anh chị cứ dục ra đó thì có nhúc nhích gì được đâu. Còn bây giờ mà để mà các anh chị dung hòa được cái giới vô sản, mà để cho giới tư bản họ đừng có chống đối, họ đừng có cười các anh chị đó, họ đừng có cười những người lãnh đạo đó, là đã bị cộng sản quá đó, là buộc lòng các anh chị phải liên kết với những đặc khu. Tại vì chỗ đó tôi mở tự do y như là một nước tư bản, chỗ đó thậm chí có cờ bạc tự do luôn, thậm chí có đỉ điếm đó tự do luôn, tôi cho tự do là mà nó, để cho các anh chị cảm thấy rằng ở chỗ đó là một đất nước tư bản như Singapore vậy đó, để cho các anh chị đem về nước đó. Thì những cái người đại tư bản họ không có cười các anh chị, chứ để thôi các anh chị mà sẵn đem về đó là họ cười các anh chị đã bị cộng sản quá rồi đó, chứ không phải chơi đâu. Cái chuyện này là chuyện thực tế đó nha.
Còn mấy chuyện trước đó là tôi nói về cái chuyện gọi là nguyên lý căn bản thôi, còn cái này là thực tế lúc mà hợp tác với nhau đó, cái lúc mà nâng tầm văn minh của thế giới lên gọi là thế giới đại đồng đó, là cái chuyện này là cái mồi lửa đầu tiên đó. Mà cái mồi lửa này mà không cháy là cái như là dẹp hết mấy cái chuyện gì, dẹp hết. Cái này nó quan trọng lắm đó chứ không phải chơi đâu, cái này là mồi lửa đầu tiên đó. Mà nếu mà nó không cháy được là mấy cái chuyện kia các anh chị cũng đi nằm mơ luôn đi, tôi cũng nằm mơ luôn, các anh chị cũng nằm mơ luôn, về nhà này ở vậy rồi đó. Rồi thì hôm nay nói chung là tôi cũng nói đơn giản vậy thôi, chỉ có hai phần đó thôi. Rồi ngày mai tôi lại nói tiếp về cái vấn đề mà gọi là khoa học công nghệ ở nước Việt Nam đó, và ở thế giới tư bản là họ đầu tư thế nào, ở Việt Nam đầu tư thế nào. Đó là tôi dung hòa được cái gì của các anh chị, và các anh chị đã dung hòa được cái gì của tôi. Ở đây mình nói ra để mà mình hiểu với nhau thôi. Còn các anh chị muốn xài gì các anh chị xài, còn các chị không xài thôi. Nói về khoa học công nghệ và về cái nền giáo dục tiến tân thời của Việt Nam, ngày mai tôi sẽ nói về vấn đề đó. Còn bữa nay thì mình tạm thời dừng tại đây đi. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công. Mà nhớ là cái mồi lửa đầu tiên nha, là tại những cái đặc khu nha. Các anh chị nghĩ thoáng đi, tôi không phải kêu các anh chị qua phát triển đặc khu đâu, tự tôi làm cũng được. Nhưng mà tôi muốn mời các anh chị qua để mà làm cái mồi lửa đầu tiên, để cho các anh chị đem về nước đó. Rồi chào các anh chị.